Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi xử lý gọn tên Vu Sĩ canh gác bảo khố, Tầm Mục lột bỏ lớp da ngụy trang, chính thức lộ ra bộ mặt thật. Hắn thầm nghĩ, lần này coi như mình cũng dùng thủ đoạn ma đạo rồi. Nghĩ đến đây, hắn lập tức khai mở Thần Tiêu Thiên Nhãn và Thanh Tiêu Thiên Nhãn, cảnh tượng trong bảo khố hiện ra rõ một một. Vô số tế đàn bằng vàng được bao bọc bởi các khối lập phương phong ấn, bên trong giam giữ những tiểu nhân hình thù kỳ dị hung ác. Tầm Mục vội vã đi sâu vào trong, hắn lo lắng ở bên ngoài, Linh Dục Tú có lẽ không cầm cự được bao lâu. Rất nhanh, ngay khi tiến vào, trước mắt hắn, bảo khố chứa đầy những pháp khí tà dị của Vu giáo hiện ra. Những bức tranh vẽ trên da người, những cái bát làm từ xương sọ, chống da người, bạch cốt phiên, thiên độc vệ hồn phiên và rất nhiều món đồ tà ma ngoại đạo. Nhưng bên cạnh đó cũng có vô số bảo vật quý giá như thiên tràng tháp, xá lợi tủ của Phật môn, một viên kiếm hoàn, một cây đàn cổ cháy xém và một thanh kiếm gãy. Đột nhiên, hắn khựng lại trước một phiến đá khắc tàn đồ của bá thể Tam Đan Công, nhưng không có thời gian nghiên cứu, hắn tự nhủ phải mau chóng tìm được chân của sư phụ. Cuối cùng, sau một hồi tìm kiếm, Tầm Mục dừng lại trước một tế đàn, trên đó là nửa thân dưới của một người, tỏa ra ánh sáng vàng rực và một luồng khí tức kinh khủng còn mạnh hơn cả Vu Vương. Tầm Mục nhận ra ngay, đó chính là thân thể của Vu Tôn. Hắn đo đạc và nhớ lại thân hình của Đồ Tể Gia Gia, một hồi suy đoán kinh hoàng nảy ra trong đầu. Vu Tôn đã cướp nửa thân dưới của Đồ Tể, chặt bỏ nửa thân dưới của chính mình để lắp vào. Còn nửa thân dưới bằng vàng của Vu Tôn thì bị bỏ lại đây. Ý nghĩa này làm Tầm Mục lạnh gáy. Vấn đề là làm sao lấy được đôi chân qua lớp phong ấn dày đặc kia. Tầm Mục quyết định thử Thâu Thiên Hoán Nhật Thủ mà Què Gia Gia đã dạy. Hắn bắt đầu luyện tập ngay trong bảo khố. Bất ngờ khi kết hợp Thâu Thiên Thần Thoái và Thâu Thiên Hoán Nhật Thủ, nguyên khí trong người hắn vận chuyển nhanh hơn gấp mấy lần, tốc độ cũng tăng vọt. Sau vài lần thử nghiệm đâm sầm vào tường, Tầm Mục đã làm chủ được kỹ năng mới. Hắn lao đi như một bóng ma, không khí bị xé rạch, tạo ra những tiếng nổ lớn. Vừa chạy, hắn vừa ra tay. Vèo, một cái bát trên tế đàn biến mất. Vèo vèo vèo, từng món bảo vật bị hắn lấy ra khỏi phong ấn và vứt lỏng chỏng trên đất. Cảm giác này khiến hắn vô cùng sảng khoái. Trong lòng Mục Tặc liền nghĩ, chẳng trách Què Gia Gia luôn thích nhảy đồ của người khác, nguyên lai cảm giác lại sảng khoái như vậy. Sau khi vét sạch bảo khố, Tầm Mục ôm nửa thân dưới bằng vàng của Vu Tôn trong tay. Hắn tự cảnh tỉnh bản thân không được lún sâu vào con đường trộm cắp như Què Gia Gia. Hắn bắt đầu kiểm tra chiến lợi phẩm. Viên kiếm hoàn hóa ra là đao hoàn chứa vô số loan đao sắc bén, cây đàn cổ cháy xém lại ẩn chứa sát khí và yêu khí nồng nặc. Một khúc xương tay khi cầm vào liền có thần ngữ vang lên trong đầu, có lẽ là xương tay của một vị thần. Đặc biệt nhất là một cái túi vải kỳ lạ, mọi vật ném vào đều không cảm nhận được trọng lượng. Nhìn vào trong, Tầm Mục hoảng hốt khi thấy một không gian rộng cả mẫu. Hắn lập tức nhét tất cả bảo vật quý giá, kể cả nửa thân dưới của Vu Tôn và thiên tràng tháp khổng lồ vào túi. Thu dọn xong, Tầm Mục thay đổi diện mạo, cắt tóc và dùng công pháp biến đổi màu da thành một đệ tử Vu giáo. Hắn dùng tấm phù bảo đọc ngược lại chuỗi mật mã và dễ dàng thoát ra khỏi bảo khố. Tiếp theo, Tầm Mục đến nhà kho dược liệu, giả vờ bốc thuốc và cố tình gây sự với tên đại vu quản lý. Hắn hống hách quát lên, đồ gian thương, người lấy thêm vàng của ta. Trong lúc giằng co, hắn làm rơi vỡ một bình ngọc, mùi hương lạ lan ra, tên đại vu và mấy kẻ khác chạy tới đều ngã lăn ra đất. Chỉ đợi có vậy, Tầm Mục lấy ra lò luyện đan, bào chế một liều thất mê hương đậm đà gấp 10 lần. Hắn dùng nguyên khí thổi khói độc lan ra khắp Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Ngay lập tức, các vu vương đang canh giữ hoảng sợ tột độ khi thấy toàn bộ đệ tử trên núi trúng độc, sợ rằng ở lại sẽ gặp họa diệt môn, ai nấy đều tán loạn bỏ chạy. Cũng trong lúc ấy, Tầm Mục lao như bay xuống chân núi, hắn tìm thấy Linh Dục Tú, Thanh Ngưu và Hồ Linh Nhi đều đã ngất đi, trên người Linh Dục Tú còn có nhiều vết thương. Nhanh chóng cho ba người uống thuốc giải của thất mê hương. Ngay khi mọi người tỉnh lại, Tầm Mục liền vội vã nói, nhanh lên, mấy lão già kia sớm muộn cũng phát hiện ra chúng ta chỉ bị ngất, chúng sẽ quay lại. Tầm Mục hối hả, cả nhóm lên thuyền vượt qua sông Nhược Thủy, vừa sang đến bờ, Thanh Ngưu hiện nguyên hình thành một con trâu khổng lồ. Tầm Mục và Linh Dục Tú nhảy lên lưng, bắt đầu cuộc tẩu thoát. Từ xa, họ thấy mấy luồng sáng vàng của các vu vương quay lại và đuổi theo. Đúng lúc này, một vệt sáng trắng xuất hiện, chặn đường bọn chúng, đó chính là Bá Sơn Tế Tiểu. Một cuộc chiến kinh thiên động địa lập tức nổ ra trên không trung. Thanh Ngưu nhân cơ hội đó chạy thục mạng, chẳng mấy chốc đã bỏ xa chiến trường. Rất nhanh, trời cũng đã tối, cả nhóm dừng chân tại một thôn trang hẻo lánh chỉ có vài ông bà lão. Một ông lão chân dê tưởng họ là cặp vợ chồng son bỏ nhà đi bụi, khiến Linh Dục Tú đỏ mặt tía tai. Đêm đó, khi mọi người đang nghỉ ngơi, hai cột sáng khổng lồ như hai con mắt của một vị thần quét qua thôn trang. Đó là một vu vương đang thi phép truy lùng. Thấy vậy, tim Tầm Mục như ngừng đập. May thay, thôn trang ẩn mình trong núi, không có ánh đèn nên đã thoát khỏi sự dò xét. Hắn thở phào nhẹ nhõm nhưng lòng đầy lo lắng cho Bá Sơn Tế Tiểu. Lát sau dưới ánh nến mờ ảo, Tầm Mục đưa cho Linh Dục Tú một bình long tiên. Hắn lo lắng nói, sư muội, bôi thuốc rồi ngủ sớm đi, sáng mai chúng ta lập tức lên đường. Thế nhưng chỉ ít phút sau, Linh Dục Tú hé cửa, nàng ngượng ngùng lên tiếng, chăm bò, có nhiều chỗ ta không bôi được. Chưa để Tầm Mục kịp phản ứng, Hồ Linh Nhi đã hớn hở chạy tới phá đám. Nó nhanh nhẩu nói, ta giúp ngươi, không cần làm phiền công tử. Đến đây thì cũng hết tập 53 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.